sang năm mới hay đầu năm mới hay là nguyên năm nay, sắc diện lúc nào cũng tươi như hoa hồng, làm ăn thì thành công như hoa cúc, cuộc sống thì hạnh phúc như hoa mai, tiền bạc thì phát tài như hoa pháo, dáng dấp thì độc đáo như hoa lan, gia đình thì an khang như hoa huệ, tu hành thì trí tuệ như hoa sen, làm việc thiện đáng khen như hoa hậu, cuối cùng nhớ sống lâu như hoa vạn thọ là được.